ở trong phòng nên tôi đi ra đây tôi đổi chỗ chút nữa tôi quay trở vô lại. Thì nãy tôi nói với anh chị về cái vấn đề công đoàn đó, mà các anh chị đã hiểu sai về cái nhiệm vụ của công đoàn. Công đoàn không phải là đấu tranh đòi lợi ích cho những người lao động, mà là công đoàn là những người bảo hộ cho những người lao động đó. Công đoàn như một cái doanh nghiệp vậy đó, và những người tư bản thậm chí những người lao động đều có khả năng gửi tiền vào đó để mà hỗ trợ. Đầu tiên là an cư cho người lao động, rồi khi mà người lao động họ đặt cái niềm tin vô công đoàn rồi đó, công đoàn mới đi bàn bạc cái chuyện tiền lương thưởng là có lên lương hay không lên lương đó. Và lên lương là lên lương theo cái phù hợp theo cái chuyện lợi ích của doanh nghiệp thôi. Bây giờ doanh nghiệp người ta thua lỗ mà các anh chị kêu lên lương, sao ta lên được? Thì mình làm gì mình cũng phải là căn vô cái chuyện gọi là hết sức là thực tế với doanh nghiệp. Và những cái người chủ tịch công đoàn tại doanh nghiệp đó là những người đó rất là hiểu doanh nghiệp. Doanh nghiệp đang đi về đâu như thế nào ra làm sao là họ hiểu hết. Nên là đầu tiên là phải hỗ trợ an cư trước. Công việc thì có rồi, sự nghiệp thì có rồi đó, bây giờ an cư cho những hộ gia đình để mà cho người ta có khả năng ta sinh con đẻ cái. Chứ thôi người ta nghèo quá người ta làm hoài luôn, người ta đâu có muốn kết hôn làm gì. Chứ nghèo gần chết không có nhà cửa trên kết hôn làm gì các anh chị. Theo tôi cũng vậy luôn, tôi kết hôn để làm gì vậy? Quá trời ở nhà trọ vậy đây, cứ vợ con người sanh ra rồi đó, rồi nuôi cách sao? Thấy không? Rất là khó nha. Cái chuyện đó khó khăn lắm, cuộc sống của người ta mà. Và công đoàn nên làm cái nhiệm vụ đó. Tại vì công đoàn có uy tín hơn là những người lao động. Công đoàn có thể kêu gọi được đầu tư, những người lao động họ không kêu được đâu. Chỉ có công đoàn thôi, công đoàn mới làm được cái chuyện đó. Vậy cũng lại là công đoàn đi thương lượng tiền lương thưởng, có lên lương hay không lên lương, vậy thôi. Vậy tiếp tục là tôi sẽ bàn tới cái vấn đề gọi là văn hóa Đông Tây. Ở người phương Tây là họ tắm giác sáng, và trong một ngày của họ là họ đi tận hưởng cuộc sống. Còn ở người phương Đông là họ tắm với cái giấc tối. Thấy không? Là họ giống như là thư giãn vậy đó. Tức là sau một ngày làm việc mệt nhọc là họ thư giãn. Người phương Tây á, thì họ cho con họ tự lập. Tức là khi con họ mới sinh ra đời rồi đó, là họ gửi một cái số tiền tiết kiệm nhất định nào đó cho con họ. Rồi tới khi mà con họ đủ cái tuổi trưởng thành đó, là hình như 16 hay 18 đó, là bắt đầu sẽ có một cái tiệc, gọi là cái tiệc là gọi là bị thành niên vậy đó, là tuyên thệ trách nhiệm với bản thân mình. Nó là lúc đó là tự do, là được tự do rồi đó, là 18 tuổi đó là được tự do rồi, muốn làm gì làm đó. Tại vì đã đủ tuổi rồi, đã qua cái tiệc gọi là tuyên thệ trách nhiệm với bản thân mình, gọi là mình muốn làm cái gì mình phải chịu trách nhiệm với bản thân mình. Còn ở người phương Đông á, thì không có cái chuyện đó. Cho dù á, là 50-60 tuổi đi chăng nữa, mà thậm chí còn về nhà còn xin tiền mẹ nữa kìa. Cho dù mẹ đã 70-80 tuổi rồi, nhưng mà vẫn xin tiền bình thường. Ở người phương Đông là họ như vậy. Họ ì ạch, họ đùm bọc với nhau, họ ì ạch lắm. Nhưng mà cái đó nó không phải là dở, phải không? Có đôi khi thì mình cũng nên đùm bọc một chút, nhưng mà vẫn nên là cho con cái đi tự lập thì nó hay hơn. Chứ không thể nào mà cứ đùm bọc quanh năm xuống tháng như vậy, tới 50-60 tuổi mà còn đi về nhà xin tiền là không có chấp nhận được cái kiểu đó. Vậy rồi mấy chục năm qua sống cách sao? Không lẽ cứ lay quay về nhà mẹ xin tiền hoài? Không, mà lại có nhiều cái trường hợp đó đó, chứ phải chơi đâu. Còn chưa kể đến những người giàu nữa. Vì sao ở bên Việt Nam họ có cái câu giàu, không ai giàu ba họ mà không ai khó ba đời. Thì cũng cái vụ đó mà ra đó. Nha, thương con mà đâu có dạy dỗ gì đâu, có tiền cứ lòn qua lòn lại cho nó xong vậy đó. Rồi thời gian đó chưa kịp chết nữa là nó phá banh hết trơn tiền của, rồi đâu có còn tiền bạc gì nữa, thậm chí nhà cửa cũng bán luôn. Còn bên phương Tây họ có những cái tập đoàn thậm chí kéo dài hàng thế kỷ, như IBT thôi, cái tập đoàn mà của Australia đó, cái tập đoàn mà du lịch đó, tàu du lịch 5 sao đó. Cái tập đoàn đó trên dưới gần 100 năm rồi đó, nhưng mà người ta có gì đâu, người ta bình thường, người ta chưa nhúc nhích nữa, và người ta luôn có thế hệ kế thừa. Còn ở Việt Nam mà thì không có cái chuyện đó. Thậm chí mình nói tới những cách mạng ở đây thôi, những cái người có công thôi, thấy không? Thậm chí đời họ thôi là họ có công với chính phủ, họ làm này kia cho chính phủ, với đời con cháu họ chắc gì đã làm. Thấy không? Thậm chí họ còn khóa ngược lại chính phủ nữa. Tôi nói thiệt chứ phải chơi đâu, có nhiều trường hợp nó như vậy. Tức là nó ăn vô cái cách dạy con thôi.
Họ không dạy con cái họ cái sự tự lập, rồi cộng với cái nền giáo dục nó bết bát quá nên là không thể nào tự lập được. Nên lúc nào phương Đông họ cũng thua phương Tây thôi, họ chỉ được một đời thôi. Với bây giờ tôi đi, tôi có thể là hơn phương Tây đi, tư tưởng của tôi cấp tiến hơn đi. Nhưng mà đời con tôi, đời cháu tôi được chắc chắn thua người phương Tây chắc rồi. Chứ không thể nào mà hơn được. Tại vì sao? Tại vì cái nếp dạy con đó, đùm bọc đó, không có cho con cái mình trải nghiệm, không có cho con cái mình gọi là dấn thân để mà rút kinh nghiệm để mà tự nó trưởng thành. Thấy không? Tôi chưa bao giờ gọi là cầm tay dạy ai bất kỳ cái gì. Tôi chỉ nói khơi khơi vậy đó, ai muốn nghe sao nghe, muốn làm sao được làm, chứ không có cầm tay. Cầm tay là cái gì? Phải không? Tôi nói nhiều khi cái công chuyện tôi nói các anh chị nghe một khi nó dài dòng rồi nó khó hiểu, đòi hỏi các anh chị phải suy nghĩ. Thấy không? Các anh chị suy nghĩ, thậm chí những người nước ngoài đây họ cũng phải dịch ra tiếng bản xứ của họ để họ nghe, mà tam sao thì thất bản, nó đâu có còn lại cái bản gốc nữa. Mà nếu không còn bản gốc thì làm sao? Các anh chị phải suy nghĩ về cái vấn đề đó. Tức là các anh chị phải làm việc nhiều hơn như vậy nữa, chứ đâu ai nói sẵn các anh chị làm, đâu ai vẽ sẵn ra đâu à. Tức là nó phải có một cái số khó khăn nhất định, buộc lòng phải suy nghĩ. Còn cái trường phái mà chúng tôi bên đây là khởi nghiệp đó, là bắt đầu là chúng tôi du nhập phương Tây rồi đó, là chúng tôi không có cho phép những cái người trẻ, phải không, mà sống ạt quá, sống vô bổ quá, phải không, sống mà ỷ cha mình làm tướng, hoặc là cha tôi giàu lắm tôi làm gì nữa, giống vậy đó. Cuộc đời mình là của chính mình, chứ tại sao ông già mình là ông già mình, chứ có mắc mớ rồi tới mình đâu. Ổng giỏi kệ ổng, chứ mình là mình có thể thua ổng thiệt, nhưng mà mình cũng phải chính là chính mình, chứ mình không thể nào mà mình nói ông giỏi quá rồi tôi khỏi làm, giống vậy. Như vậy thì mình sinh ra cõi đời này để làm cái gì? Phải không? Đồng ý ăn chơi thì ai cũng ăn chơi, tôi cũng ăn chơi dữ lắm chứ không phải chơi đâu. Thấy không? Tôi cũng từng đạp xe đạp đi khắp cái đất nước Việt Nam này được, mà tôi cũng ăn chơi dữ thần lắm, chơi đâu xứ tôi là tôi không thua ai đâu. Nhưng mà chơi là chơi, làm là làm, khác nhau hoàn toàn. Thấy không? Đâu ai cấm mình khi mà mình làm rồi mình đi chơi. Thấy không? Còn quậy phá các anh chị chưa quậy phá hơn tôi đâu. từng một thời đâm chém mà các anh chị nghĩ sao tôi không quậy phá? Phải không? Mình ở đây mình gọi là cái sự tự lập. Tức là cái này là người phương Tây họ giỏi hơn mình, họ giỏi hơn mình cái sự tự lập lắm. Bởi vì cái xã hội họ luôn văn minh, luôn vận động, luôn phát triển, luôn đi về phía trước. Còn cái người phương Đông mình nó đa phần là chỉ được một đời thôi. Như đời tôi vậy đi, tôi làm được thôi, chứ đời con tôi là cái như đi lụm bọc rồi đó, là rồi đó. Người phương Đông họ vậy đó, họ bao bọc con cái, họ sợ con cái họ ra đường giống như đạp cục bụi rồi nó đau cái chân giống vậy đó. Nhưng mà tôi thử hỏi họ có sống cho tới già, họ sống ngàn tuổi hay sao mà họ bao bọc con cái họ được hoài. Rồi họ cũng già, họ cũng chết. Rồi họ 80-90 tuổi đó, họ nhìn con họ 50-60 rồi còn đi về xin tiền họ đó. Tôi thử hỏi cái bụng dạ họ không biết giác đó họ có vui hay buồn, hay là giác đó họ muốn cắn lưỡi luôn. Nhiều khi nó vô tới cái tình huống như vậy đó. Cái này là cái sự gọi là nó ạt quá. Người phương Đông mình, cái văn hóa phương Đông của bên tôi này nó ạt lắm. Cái này là tôi nói là văn hóa Đông Tây, chứ đây không phải là cộng sản hay là tư sản. Thậm chí qua Trung Quốc đi, Nhật Bản đi, đa phần đều như vậy. Họ bao bọc con cái họ đùm bọc. Nhưng mà ngày hôm nay mà để nhận ra cái chuyện đó, mà để ngồi nhận định lại là cũng cấp tiến dữ lắm rồi đó, tư tưởng cũng cấp tiến dữ trời lắm rồi đó, mới làm được cái chuyện đó. Nhiều đó ba tôi cũng dạy tôi đi, có bao giờ mà không cho tôi tự cho tôi cái gì đâu, toàn là tôi tự làm không. Không có cho cái gì hết chứ, tự tôi làm. Tôi muốn làm gì tự tôi làm vậy đó, miễn không phạm pháp là được. Ổng đi theo không phải là ổng cho, ổng cũng không cho, mà ổng cũng không nói là cho. Ông đứng đó ông nhìn vậy thôi. Rồi tôi muốn làm gì tôi làm. Thì cũng như cái cách thôi. Mà tôi thấy mấy đứa nhỏ qua đường, tôi không bao giờ dẫn cho nó đi qua đường. Tôi đứng đó tôi nhìn. Mà tôi nhìn tụi nó là tôi không để cho nó biết là tôi nhìn. Tôi bỏ tôi đi. Rồi tôi thấy nó chuẩn bị đi qua đường rồi tôi mới quay lại tôi nhìn. Tại vì tôi sợ xe đụng tụi nó. Thấy không? Tôi chỉ nhìn thôi, chứ tôi không bao giờ cầm tay cho nó đi qua. Tại vì nếu mà mình cầm tay đó, mình bao bọc nó rồi đó, là chỉ được một đời thôi, đời mình thôi. Đời nó cái như phế rồi, đời nó không có làm được cái gì đâu. Cho tới mình 80 tuổi, nó 50-60 tuổi nó lại nó xin tiền mình đó, đặng nó xài. Tại vì nó không có làm ra tiền được đó. Lúc đó là tôi nói thiệt với các anh chị, các bậc phụ huynh, là các anh chị cũng nên nghĩ tới cái chuyện đó, văn hóa Đông Tây. Còn người phương Tây á, là họ trọng á, ở cái chỗ là trọng bạn bè,
là tứ hải gia huynh đệ đó. Tại vì sao? Tại vì họ tự lập, họ ra đường họ sống với bạn bè nhiều hơn là sống với ba mẹ. Thì tôi cũng được trưởng thành theo cái cách của người phương Tây, là từ hồi năm 2008 tới bây giờ là đã là 10 năm rồi, là tôi ra đường rồi, tôi không có sống ở nhà nữa, lâu dữ lắm lâu tôi mới về nhà một lần. Và tôi cũng tôn trọng bạn bè giống như những người phương Tây. Tôi là một cái bản sao của người phương Tây này, chứ không phải là người phương Đông đâu. Người phương Đông họ không bao giờ có cái suy nghĩ đó. Người phương Đông là họ nói cái gì là họ nói về ba mẹ họ đầu tiên, thấy không? Chứ họ không có trọng bạn bè, tại vì họ nghĩ là chỉ có ba mẹ họ mới giúp đỡ họ, mới cho tiền họ xài, chứ bạn bè không có cho tiền họ xài, giống vậy đó. Còn theo tôi là nghĩ khác. Khi mà các anh chị lập nghiệp, ba mẹ các anh chị không có làm được cái gì đâu, mà là các anh chị phải cần tới bạn bè trên con đường đi sự nghiệp của các anh chị. Ba mẹ các anh chị chỉ đứng nhìn thôi, và cho đến một cái khi mà các anh chị rảnh rỗi các anh chị về thăm. Chứ các anh chị không thể nào mà 50 tuổi 60 tuổi mà các anh chị còn đi về nhà xin tiền ba mẹ đó. Các anh chị tôn trọng ba mẹ là như vậy đó. Ở cái cách tôi làm không phải là không tôn trọng, tôi không ca ngợi gì hết, tôi không nói gì hết, không phải là không tôn trọng, mà là tôi sống cho cuộc đời của tôi để ba mẹ tôi cảm thấy tự hào về điều đó. Thấy không? Tôi không nói gì hết, tôi quyết tâm, tôi phấn đấu liên tục và liên tục, thấy không? Để cho ba mẹ tôi cảm thấy tự hào về cái điều đó. Còn những người khác họ tôn trọng đó là họ thơ ca đủ kiểu rồi về nhà xin tiền. Không, nó khác nhau hoàn toàn, làm sao giống nhau được. Không? Còn những người phương Tây á, là họ bắt đầu 18 tuổi là họ cho ra ở riêng hết rồi, không ở chung nhà nữa. Thì nó hơi áp lực quá, nói thiệt, làm vậy thì nó hơi áp lực quá, người phương Đông họ không chịu được đâu. Nhưng mà tôi chỉ nên ủng hộ á, là các bậc phụ huynh nên đứng ở ngoài, là những người phương Đông á, nên đứng ở ngoài, nên đứng ở ngoài trong cái sự trưởng thành của con cái mình, không có nhúng tay vô, kệ nó. Cho dù bữa nay nó bị người ta quánh đi chăng nữa, như hồi ngày xưa đó tôi bị người ta quánh trong Sài Gòn đó, ba mẹ tôi làm gì vẫn đứng ở ngoài, không làm gì hết, không giúp ích gì hết, cứ để cho nó tự tìm ra cái biện pháp mà khắc phục những cái nhược điểm của cuộc đời nó. Ba mẹ tôi vẫn đứng ở ngoài cho tới khi tôi bị quánh mà muốn nhập viện luôn nữa, là ba mẹ tôi vẫn đứng ở ngoài, không tham gia, không giúp đỡ gì hết, biết đó chứ không phải không biết, mà vẫn đứng đó đó, chứ không nhúc nhích, không có chạm vô. Nếu mà tôi giả sử có một câu chuyện rất là hay luôn các chị, câu chuyện này của người ta nói thôi chứ không phải của tôi. Các anh chị thấy con bướm mà nó bung ra khỏi cái kén này, các anh chị thấy nó đau khổ, nó quằn quại lắm. Các anh chị lấy cái kéo mà các anh chị mà cắt cái kén nó rồi một cái ha, là cái cánh nó bị nhăn, nó không có bay được. Không, chỉ duy nhất các anh chị cho dù thấy nó đau khổ cỡ nào các anh chị cũng phải đứng đó mà chịu chặn, chứ các anh chị không có được nhúng tay vô là nó không có bay được, và suốt cuộc đời nó là chỉ là lăn lóc vậy là rồi đó. Thấy không? Là cũng giống như cái trường hợp của tôi thôi, ba mẹ tôi mà nhúng tay vô là tôi không có hiểu gì hết, mà tôi không có kịp bung cái cánh tôi ra nữa là ba mẹ tôi đã xen vô rồi. Mà nhiều bậc phụ huynh làm sao mà có thể mà can đảm mà đứng nhìn con cái mình bị như vậy mà có thể mà đứng gọi là đứng chơi ra đó được. Nhưng mà tôi khuyên các anh chị đi, phải can đảm hơn nữa để mà nhìn con cái mình trưởng thành. Mình không có dìu con cái mình trưởng thành được đâu, mà một khi mình đã dìu nó rồi thì suốt cuộc đời nó sẽ không bao giờ trưởng thành, tại vì nó luôn luôn ca ngợi về mình, không? Tình cha nghĩa mẹ gì đủ kiểu đó, và nó luôn luôn nghĩ rằng mình sẽ đỡ cho nó, mà mình già rụng răng, mình 80 mấy tuổi rồi mình đỡ sao nổi, thấy không? Mà nó về nhà nó còn xin tiền mình không cho, không lẽ mình tán cho nó cây chổi. Thấy không? Các bà phụ huynh nên là không có nên nhúng tay vô, cứ để cho tụi nhỏ nó tự xử đó. Cái này là cái hay của phương Tây nha, các anh chị phải học đó. Mình làm không có áp lực như người phương Tây, nghĩa là mình dung hòa thôi. Người phương Tây là 18 tuổi là cuốn đồ ra ngoài kia ở một mình, mướn nhà làm gì đó thì làm, chứ không có vụ ở nhà ở đây. Thấy không? Vì xã hội họ luôn tiến về phía trước. Tại vì sao? Tại vì họ gặp bạn bè của họ là cái thứ nhất, mà khi gặp bạn bè rồi họ luôn có những kế hoạch làm ăn, tại vì họ tự lập. Họ không có nghĩ rằng là họ về nhà họ xin tiền ba mẹ họ đâu. Họ biết, họ tôn trọng ba mẹ họ, nhưng mà họ không có bao giờ có ý nghĩ gọi là ca ngợi hay là về nhà xin tiền. Là cái chuyện đó là bên văn hóa phương Tây là cái như họ tuyệt đối không bao giờ có cái chuyện đó. Chỉ người phương Đông thôi, người phương Đông xin không xin thì thôi, chứ người phương Tây không bao giờ làm chuyện đó.
Tại vì sao? Tại vì người phương Đông luôn ca ngợi về cha mẹ, thấy không? Là những cái lúc mà các anh chị mềm yếu đó, là các anh chị dựa vào ba mẹ là cái như rồi, là xong rồi đó. Vì vậy khi trong cái giai đoạn mà con cái các anh chị trưởng thành, cho dù nó bị bất kỳ cái gian khó gì đi chăng nữa, các anh chị cũng phải đứng ở ngoài để mà nhìn thôi, để cho nó bung cái kén nó ra, và cái cánh nó thẳng đó thì nó bay được rồi đó, lúc đó tự nó hiểu cái sự chịu đựng của những người lớn như thế nào, tự nó biết, khỏi có cần phải nói. Như tôi bây giờ tự tôi biết, đâu ai dạy tôi gì đâu à. Thấy không? Tôi lý luận cãi cái chủ nghĩa xã hội mới này luôn, đâu ai dạy tôi đâu, tự tôi biết tôi cần phải làm cái gì. Đó, cái cách dạy con là tại vì ba tôi á, là ổng cũng bị âm hưởng hồi cái thời mà còn Việt Nam Cộng Hòa đó. Tại vì ông nội tôi là lính ngụy mà, lính Việt Nam Cộng Hòa đó. Ổng bị âm hưởng, ổng sống với Mỹ đó hồi còn nhỏ mà. Bởi vì ổng biết cái cách mà người Mỹ họ dạy con, cái cách mà người Mỹ họ sống như thế nào. Ổng đem cái đó ổng áp dụng vô cho tôi nè. Tức là nó khác với người phương Tây các anh chị. Người phương Tây 18 tuổi là cuốn đồ ra sân, đi ra ngoài kia mướn nhà sống với bạn bè đồ này kia đó, rồi mai mốt rồi dấn thân đi với cái đám bạn đó đi làm ăn. Bị người ta gạt một hai lần là khôn ra à. Còn ba tôi thì ông áp dụng là nó có một chút của phương Đông, rồi nó cũng có một chút của phương Tây. Nghĩa là ông luôn đưa tôi đi một đoạn, rồi cái đoạn sau tôi tự đi. Là ba mẹ tôi cũng dạy tôi vậy đó. Thì hồi đó đưa tôi đi cái đoạn đại học, là lúc đó còn có sự xuất hiện của ba mẹ tôi. Và cho đến một cái đoạn tôi ra trường đại học rồi là ông buông. Tức là tôi đi cái đoạn đầu rồi đó là xong rồi, đó là tôi tự đi. Dạ, đoạn sau tôi tự đi. Và tôi cũng khuyên các anh chị như vậy. Tức là mình chỉ đưa một đoạn thôi, chứ mình không thể nào mà mình che cho con cái mình suốt đời được đâu. Mình không bao giờ bắt nó là phải về nhà, phải xin tiền nhà, hoặc giả là phải làm một cái gì đó mà cho nó yếu mềm mà nó nghĩ rằng mình là điểm tựa của nó. Mình không bao giờ là điểm tựa của con cái mình được. Mình đừng làm như vậy. Mình chỉ là những cái người hướng dẫn cho con cái mình thôi, chứ mình đừng làm điểm tựa. Mình đừng nên làm điểm tựa cho con cái mình, thì nó sẽ không bao giờ trưởng thành được đâu. Mặc dù mình là điểm tựa cho nó, mình luôn quan sát cuộc đời của nó đó, nhưng mà mình không thể nào mà mình có thể được gọi là mình nhảy ra mình làm hết cái phần việc của nó thì nó làm cái gì. Thấy không? Nó đang bung cái kén ra, các anh chị lại các anh chị cắt cái kén ra rồi cái cánh nó nhăn, nó bay không có được. Mà nó bay không được suốt cuộc đời, nó chỉ lăn đóc thôi, cho tới 50-60 tuổi nó còn lại kiếm các anh chị để xin tiền. Thậm chí các anh chị qua đời rồi nó còn ra trước mộ nó khóc lóc là ba má nó chết rồi, nó không ai cho tiền nó. Rồi lúc đó các anh chị làm gì? Trong cái dở của người phương Tây, cái dở của người phương Đông mình là nằm chỗ đó, chỉ được đời thôi. Đời trước phấn đấu là đời sau cái như ngã ngựa rồi ngồi trên ghế salon, đó là như đại gia vậy đó. Chó ba mẹ tôi làm hết rồi, tôi làm gì? Sao dưới quê tôi cũng có nhiều người giàu đó, cả trăm công đất đó. Ba tôi cũng hay kể hoài đó. Thì sống cả trăm cả ngàn công đất đó, mà tới hồi già chưa kịp chết đó là bán sạch hết trơn. Mấy đứa con nó bán hết trơn rồi, tới chết không có tiền mua hầm cho ông luôn. Đó, phương Đông là vậy đó. Phương Đông là vậy đó, đùm bọc theo kiểu các anh chị đó. Mà ở đây tôi không ủng hộ cái đó. Tức là mình chỉ đứng nhìn con cái mình trưởng thành, chứ mình không nên chen vô đó, mình không nên dạy cho nó cái này cái kia, mình không nói gì hết. Kệ nó suy nghĩ cái gì suy nghĩ. Và những cái trải nghiệm của nó là sẽ theo nó suốt cuộc đời luôn, chứ mình không nên chen vô, mình không nên chen vô gì. Mình á, mình nghĩ như cái chuyện đó là người ta chơi nó đi, mình tức cái mình dạy nó, thằng đó nó người này người đó nó sao vậy, nó vậy không, nó chơi con kiểu này kiểu kia. Đừng nên làm chuyện đó, đừng nên làm chuyện đó. Kệ nó, để cho nó tự xử. Để cho nó tự xử tới một cái đoạn nào đó, phải không, là nó sẽ bung cái kén nó ra được. Và nó cũng có thể trở thành tôi đó, chứ không phải chơi đó. Nếu mà nó bung cái kén nó ra được rồi, nó bay được rồi, phải không, là nó có thể ngang ngửa với tôi, thậm chí nó hơn tôi luôn, chứ không phải chơi đâu. Rồi một ngày nó sẽ lên làm chủ tịch nước như chơi cái anh gì. Lúc đó là cái thành quả đó, cái thành quả nó nằm ngay chân chỗ đó đó. Chứ không phải dạy con cái là mình cứ nói gì cái này nói gì cái kia, mình không nói gì hết, mình nín thinh vậy đó. Cho dù con cái mình nó bị quýnh máu đổ đầu rơi ngoài kia, mình vẫn đứng đó mình chịu trận, chứ mình không nên nhúng tay vô. Thấy không? Mà những cái lúc đau khổ nhất là những cái lúc mà nó khôn ra đó. Bài học cay đắng cỡ nào đi chăng nữa, càng đắng chừng nào phải không, thì nó càng khôn ra chừng đó.
chứ đừng có thấy nó được bị người ta chơi rồi nó là bài học cay đắng quá sợ nó không qua rồi này kia. Nó sẽ qua và nó sẽ trở nên giỏi hơn cái mức bình thường gấp 10 lần, gấp trăm lần mà các anh chị chưa hiểu đâu. Thì các anh chị cứ lấy cái cuộc đời tôi ra nè, các anh chị làm cái tấm gương đây là các anh chị biết liền, là các anh chị dạy con các anh chị theo cái hướng đó, tôi đảm bảo thành công. Chờ 20 phút và để tôi đăng lên đi rồi tôi quay video clip kế tiếp.